một mình vẫn ổn. Nhưng mà cuối cùng thì ai cũng cần có một tình yêu, mình nghĩ thế. Có khi nào mà mọi người đã từng nghĩ là tình yêu thực sự không quan trọng với mình lắm không? Nghĩ là mình có thể làm được mọi thứ, có thể đi ăn một mình, đi chơi một mình, đi xem phim một mình. Mọi chuyện ấm ức trên cuộc đời này đều có thể tự mình giải quyết được ấy. Cũng không quá tệ nhỉ. Một mình không đáng sợ như mình nghĩ. Nhưng mà mình bảo này, một mình lâu quá không tốt đâu. Sẽ có lúc nhá, một mình đi trên một chuyến xe trở về nhà sau một buổi chiều tan